Chào mừng các bạn đến với kênh Kiến thức Sen chỉ tay. Kênh chuyên chia sẻ và giải mã chuyên sâu về các đường chỉ tay cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì hãy ủng hộ kênh bằng một đăng ký và một like để kênh có động lực ra thêm nhiều video bổ ích cho các bạn xem nhé. Xin cảm ơn các bạn. Hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn bàn tay của một bạn nữ. Bạn có cái đường sinh đạo mảnh, nông, không cong mà ôm thẳng về cái gò kim tinh nó bị hẹp, thì bạn là người có cái sức khỏe và cái thể chất không có được tốt, thường hay ốm vặt. Đường con cái thì sau này nó sẽ không có thuận, thế là vất vả nha. Tại vì cái gò kim tinh này nó hơi hẹp. Đó. Đường sinh mệnh xuất phát điểm khá xa so với mép bàn tay, thì bạn xuất thân trong một gia đình cũng không có mấy là khá giả. Ở đây tầm từ 10 cho đến 16 tuổi thì bạn có một cái nạn ảnh hưởng đến sức khỏe và việc học. Tại hình của bạn chụp khá là mờ nên khi xem á thì nó khá là khó khăn. Đây, mình sẽ cố gắng chỉ ra cho bạn thấy. Đây đó. Thì cái nạn này sẽ ảnh hưởng đến cái sức khỏe và cả cái việc học của bạn luôn. Thì bạn chú ý thêm giúp mình về các bệnh về đường ruột và bao tử. Vì bạn có những cái tam giác nhỏ nhỏ như vậy này. Đó, nó rất là nhỏ nhỏ, nó chạy dọc ở trên cái đường sinh mệnh của bạn đó. Thì bạn sẽ có những cái bệnh mà nó liên quan đến những cái mình nói đó, đường ruột hoặc là bao tử. Tầm 21, 25 sẽ có cái nạn liên quan đến tình cảm. Đây cho bạn thấy rõ. Tầm 21, 25. Đây. Vì bạn chụp khá là mờ nên mình chỉ luận được một cái số nạn mà bạn phải trải qua. Thì ở trong đó có một nạn ở khoảng thời gian là 32 đến 36 tuổi liên quan đến thân thể hoặc tổn thương về tinh thần khá là nặng, ảnh hưởng đến cả cái con đường sự nghiệp của bạn sau này. Đây. Tầm 32 cho đến 36 này. Đây, thậm chí là cái gia đạo của bạn nó bị trũng ngay các bạn, ngay cái điểm này luôn. Đây, 32 đến 36. Lát nữa thì mình sẽ đi vô chi tiết, kể cả cái đường công danh sự nghiệp của bạn ở trong giai đoạn đấy cũng bị nạn ngay tại cái thời điểm đấy nha. Tầm 55 đến 60 thì đường sinh đạo của bạn mờ. Đây. Nó đến đây là nó mờ. Sinh đạo mà nó phân nhánh thì mình đuôi cái vậy thì sau này khả năng là bạn cũng sẽ có cái sự kế thừa từ trong gia đình nha. Tại vì ở ngay cái đốt của cái ngón cái này, bạn cũng sẽ có cái vòng giống như là cái nhẫn gia tộc vậy đó nha. Thì đang nói về đến cái sức khỏe của bạn thì tầm đến cái khoảng thời gian là 55, 60 thì cái đường sinh đạo của bạn mờ hẳn. Nên ở khoảng cái thời gian này bạn cố gắng đi kiểm tra sức khỏe nha. Đây, tuy rằng nó có một cái đường thủy tinh đi lên nhưng mà nó vẫn rất là mờ. Nên bạn cố gắng đến cái giai đoạn về hậu vận năng đi kiểm tra sức khỏe thật là đều, quan tâm đến cái bản thân mình hơn, tập luyện thêm thể dục thể thao để cho sức khỏe mình nó dẻo dai nhá. Ở đây mình cũng thấy là do bạn có cái sự tu tập ấy, nên là bạn cũng có được những cái sự độ mệnh của gia tiên nha. Đây. Tuy rằng nó mờ không có nhiều, nhưng mà đều là do những cái phước phần mà mình đã tu tập từ kiếp trước. Nên bạn cố gắng tu tập thêm, năng sám hối, kêu cầu gia tiên để gia tiên độ cho cái bản mệnh của mình, cũng như cái con đường công danh và cái con đường tình cảm của mình sau này nhé. Thì như lúc nãy mình cũng đã nói do cái trong cái khoảng thời gian mà từ 32 đến 35 ở trong cái gò kim tinh này của bạn đây này, nên mình có đây, nó bị trũng. Nên là trong gia đạo của bạn thì trong khoảng cái thời gian này cũng sẽ có chuyện không vui khiến cho bạn đau lòng. Tiếp đến là về cái công danh và sự nghiệp. Thì ở đây trong cái giai đoạn đầu thì mình thấy cái đường công danh của bạn đây. Đây, nó đóng những cái gò đảo, nó tạo thành những cái hình mắc xích. Đó, thì thuở nhỏ bạn có một cuộc sống cũng không có được tốt, phải gọi là vất vả, hoặc là có cái sự bất hòa hoặc thiếu cái tình thương từ trong chính gia đình của bạn. Đường chí đạo mà có cù lao đóng như hình mắc xích như vậy thì còn thể hiện bạn là một người có cái trí nhớ kém, giảm sút hay đau đầu, không tập trung và không theo dõi được cái gì quá lâu. Thì cũng giống như lúc nãy mình đã nói, đến cái năm 32, 35, 36 tuổi á
thì bạn sẽ có một cái nạn ảnh hưởng đến cả cái sự nghiệp của bạn. Vì ngay tại đây đó, đường chí đạo của bạn nó bị đứt đoạn. Nên ở tầm cái 32, 35 tuổi này có khả năng là bạn, như lúc nãy mình nói, bạn bị một cái nạn, có thể là về sức khỏe, có thể là về tình cảm, hoặc là nhưng mà mình thiên là về cái tổn thương tinh thần nhiều hơn, nên nó ảnh hưởng đến cả cái con đường sự nghiệp của bạn sau này. Bạn lập nghiệp xa nhà, và trong cái thời gian tiền vận và trung vận, bạn lập nghiệp khá là khó khăn và thay đổi công việc nhiều, nhưng vẫn chưa tìm thấy cái sự ổn định cho bản thân. Đây thì thấy rõ là bạn có cái đường thiên di, tức là lập nghiệp xa nhà. Đây bạn có cái đường thiên di ha. Bạn lập nghiệp xa nhà. Đó, và cái công việc, những cái công việc này đây, mình chỉ này. Tại vì bạn có cái đường định mệnh ấy, nó không có được đều. Đó. Thì chứng tỏ rằng đôi lần bạn đã có những cái sự thay đổi công việc và có những cái sự cản trở trong đây nữa. Đó. Bạn có rất là nhiều cái sự cản trở bạn. Đó. Nên cái này mình chỉ biết là khuyên bạn là mình cố gắng nhiều hơn thôi ha. Tại vì mình chỉ cần mình có ý chí, mình trau dồi thêm, cố gắng tu tập thêm, thì mình tin rằng bạn cũng sẽ tìm được cho mình một cái sự nghiệp mà nó ổn định. Bạn có thêm một cái đường thủy đinh khởi đầu từ đường sinh đạo. Đây, có cái đường thủy tinh. Đó. Thì bạn cũng là một cái người mà có cái sự lôi cuốn trong lời ăn tiếng nói để thu hút mọi người. Tuy nhiên cái đường sinh đạo, cái đường thủy tinh này lại bị cắt ngang bởi cái đường định mệnh. Nên bạn là người có cái thể chất là yếu, dễ mắc các bệnh di truyền như là tiểu đường, bệnh tim mạch và thấp khớp. Rất là tiếc cho bạn nếu như mà cái đường thủy tinh này nó rõ ràng, bởi vì nó hiện nó đang mờ. Nếu mà nó hiện rõ ràng mà đậm lên thì bạn sẽ có cái năng khiếu về thương mại hoặc là kinh doanh. Đó, nên bạn cố gắng học tập thêm về cái kỹ năng ở trong lĩnh vực kinh doanh, vì biết đâu bạn sẽ có một cái hướng đi về kinh doanh khác cho bản thân mình. Vì chỉ tay thì nó sẽ thay đổi phụ thuộc vào tâm tính của mỗi một người theo thời gian nhé. Về tài lộc thì bạn cũng là người kiếm ra tiền, nhưng mà mình thấy ở đây nó không có nhiều. Đây, cũng là người kiếm ra tiền nhưng mà nó không có nhiều. Về cái hôn nhân và tình duyên thì mình thấy ở đây bạn có một đường hôn nhân phải nói là khá là vất vả. Đây, đận luôn. Đường tâm đạo của bạn đây, khởi điểm nó là cũng giống như mình nói bên trên khởi điểm là đây nè, là những cái gò đảo. Những cái gò đảo hơn thế nữa. Thì cái đường tâm đạo có cái khởi điểm và kết thúc ở phía cái gò mộc tinh. Đây ha, nó lại nằm kết thúc ở đây. Đây là điểm kết thúc này. Thì bạn có cái tâm khá là lãng mạn, thường chứa được nhiều cái ý tưởng xa vời với thực tế. Về mặt tình cảm thì xem nhẹ vật chất, chú trọng về tinh thần nhiều hơn. Khi mà có cảm xúc thì bạn thường không có dám bày tỏ một cách trực tiếp, nó mang tâm lý mâu thuẫn, vừa trông đợi vừa sợ bị tổn thương. Hơn thế nữa, đường tâm đạo còn có vô số nhánh nhỏ hướng xuống dưới. Đây. Đó. Thì những nhánh nhỏ này càng nhiều thì càng biểu thị cái tình yêu của bạn dễ xuất hiện cái rạn nứt và cái sự tổn thương. Đồng thời nó còn cho thấy mối quan hệ của bạn và đối phương vô cùng phức tạp. Thậm chí là ngay cả người trong cuộc của bạn đôi khi cũng còn mơ hồ về mối quan hệ của hai người. Ở đây bạn có hai đường hôn nhân, nên tốt nhất là bạn nên kết hôn muộn sau 28 tuổi. Nếu sớm hơn nữa mà dưới 25 tuổi thì bạn sẽ rất dễ hai lần đò. Như lúc nãy mình nói thì trên đường tâm đạo của bạn có xuất hiện ở giai đoạn đầu khá là nhiều cái gò đảo Đây nè, rất là nhiều cái gò đảo. Đó thì chứng tỏ cái tình cảm của bạn lúc thời nhỏ cũng không có được tốt, thiếu thốn tình cảm từ gia đình. Khoảng thời gian từ 21 cho đến 26 tuổi, nếu mà bạn kết hôn trong giai đoạn này thì bạn sẽ gặp sóng gió trong chuyện tình cảm. Nên kết hôn sau 28 tuổi là đẹp nhất. Tuy rằng sẽ còn gặp nhiều cái chuyện không có thuận ở trong cái gia đình, như là vào năm 33, 35 và 40, nhưng mà mình thấy nó không đáng kể. Nên nếu mà bạn kết hôn muộn thì mình tin chắc rằng bạn sẽ
có được cái sự bền chặt đến về cái hậu vận luôn nha. Thì cái tay này thì cũng nhờ được chồng nhưng mà không có nhiều, bạn vẫn phải tự thân mọi việc trong gia đình là chính. Xét chung lại với cái tướng tay này thì bạn vẫn phải cố gắng thật nhiều cho cuộc sống của mình, nhưng mà mình tin rằng có nỗ lực, có thay đổi thì sẽ có thành công. Chúc bạn may mắn thật nhiều. Mình xin kết thúc cái video tại đây. Hẹn các bạn ở trong những cái video luận tiếp theo nhé.